Chào cả nhà. Sáng nay My Văn lướt mạng đó thì tình cờ thấy hôm nay là ngày Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, ngày 19 tháng 6. Từ đó My Văn mới tìm tòi thêm thì thấy hôm nay là đánh dấu 60 năm ngày Quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Lúc đó đó, trong đầu My Văn nghĩ đó là không biết những người thuộc thế hệ như mình hoặc là nhỏ hơn đó nghĩ gì về ngày này và biết gì về ngày này. Rồi trong đầu Mỹ Vân tự nhiên đó nhớ ra một bài hát mà Mỹ Vân rất là thích. Đó là bài Chiều qua phà Hậu Giang. Mỗi lần nghe cái bài này đó, Mỹ Vân rất là cảm động. Và Mỹ Vân đã mở cái bài này lên nghe cố ca sĩ Phi Nhung hát. Đây là một nhạc phẩm nói về một người lính thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa và được nhạc sĩ Trịnh Lâm Ngân đã viết vào khoảng đầu năm 2000. Mình đã ghi lại rất là vội về cái suy nghĩ của mình cũng như cái cảm xúc của mình, cũng như là những cái hình ảnh mà mình có trong ký ức khi mình nghe cái bài hát này. Thì trước tiên đi vào chi tiết của một bài hát này đó thì Mỹ Văn muốn chia sẻ một chút xíu là Mỹ Văn rời Việt Nam rất là nhỏ. Rồi sau một khoảng thời gian Mỹ Văn trở về lại Việt Nam lần đầu tiên đó cũng rất là nhỏ. Trong cái chuyến về đó thì Mỹ Văn có đi về miền Tây. Và về miền Tây đó thì mình sẽ đi qua 2 chuyến phà. Nó không phải là phà Hậu Giang nha. Mỹ Văn sẽ đi qua là Cần Thơ và Mỹ Thuận. Thì mỗi lần qua phà đó mình sẽ thấy những đứa bé bán vé số và có rất là nhiều người già, người cụt chân, chống nạn gỗ, cầm một chiếc nón lá gách, rồi hát dạo, chờ đợi mong mỏi người qua đường, người nghe, người đi phà quan tâm và giúp đỡ. Còn những đứa bé thì bán vé số thì lúc đó mình còn rất là nhỏ, mình không có hiểu, tại vì mình lớn lên ở một cái đất nước khác thì mình chỉ nghĩ trong đầu là sao những người già như vậy họ phải ở đây, tại sao không ai chăm sóc. Thì đó là cái hình ảnh của mình khi mình trở lại Việt Nam lần đầu lúc mình nhỏ. Rồi mãi đến sau này đó, trong một cái dịp tình cờ mình xem Paris by Night thì mình thấy có một cái chương trình mình rất là thích ca sĩ Phi Nhung thời đó. Thì ca sĩ Phi Nhung hát cái bài Chiều qua phà Hậu Giang. Thì lúc đó mình cảm thấy nó rất là gần gũi. Cái sự gần gũi ở đây có thể là do cái giai điệu của bài hát nó mang âm hưởng miền Tây Nam Bộ. Và cái gần gũi nữa đó là qua cái bài hát đó mình mới hiểu được những cái hình ảnh mà mình đã thấy lúc nhỏ ở những bến phà nó là gì, là như thế nào. Bây giờ mình hãy hình dung ra một cái hình ảnh nha. Đó là chiều buông dần xuống trên bến phà Hậu Giang. Gió nhẹ đưa thoảng hương phù sa qua manh chiến y phai màu. Cái khung cảnh đó có thể mình cảm thấy nó đẹp, nhưng mà nó cũng rất là xót xa khi mình nhìn thấy một người lính già mặc một chiếc áo phái màu cất lên tiếng hát. Cũng từ đó, một bài hát ra đời mang theo bao nỗi niềm của một thời đã qua. Chiều qua phà Hậu Giang là một nhạc phẩm được nhạc sĩ Trịnh Lâm Ngân sáng tác vào đầu năm 2000. Để nói về cái bài hát này đó thì nó có cả một cái câu chuyện ở đằng sau. Trong cái lần mà My Văn xem cái chương trình cô ca sĩ Phi Nhung hát đó thì cũng có cái phần tâm tình của nhạc sĩ Nhật Ngân. Nhạc sĩ Nhật Ngân chia sẻ rằng đó, trong một cái chuyến đi về Việt Nam thì trên cái tuyến đường về miền Tây quê vợ của ông đó thì ông đi qua phà Hậu Giang, ngày xưa gọi là bến phà Bình Minh đó, ngày nay gọi là Hậu Giang.
Thì trong lúc một buổi chiều ngồi chờ phà, ông ngồi trong một cái quán. Lúc đó đó, ông nghe một cái tiếng hát từ ở bên ngoài. Tiếng hát khiến cho ông nghe, ông cảm thấy hay. Rồi nghe cái người đó hát chính một trong những cái bài sáng tác của nhạc sĩ Nhật Ngân, đó là bài Xuân Này Con Không Về. Nhạc sĩ Nhật Ngân không kìm lòng được nên đã đi ra bên ngoài để nói chuyện với cái người đang hát đó. Thì khi ra ngoài đó gặp để nói chuyện thì nhạc sĩ Nhật Ngân mới nhận ra đây là một người quen của mình. Ngày xưa đã từng học một năm trung học chung, rồi sau đó người này đi vào trường võ bị Đà Lạt. Sau đó người này giải ngũ vì bị thương, bị gãy một chân. Cũng vì vậy mà trong cái bài hát đó nó có một cái đoạn gọi là cây nặng gỗ thấp cao. Thì nhạc sĩ Nhật Ngân đã vội lấy sổ ra và ghi chép lại. Sau khi về lại Mỹ thì nhạc sĩ Nhật Ngân đã gặp nhạc sĩ Trần Trịnh và có chia sẻ cái câu chuyện này, và nói rằng đó là ngày xưa đã viết nhạc về lính rất là nhiều rồi, và ngày hôm nay đó là muốn viết một cái bài nhạc nói về người thương phế binh. Thì lúc đó đó hai nhạc sĩ mới ngồi lại với nhau và nói rằng là vì là ở miền Nam cho nên muốn tìm một cái melody mà nó mang âm hưởng của miền Nam. Rồi sau khi viết xong đó, khi mà đặt tựa đề cho bài hát thì nhạc sĩ Trần Trịnh có nói đó là vì là gặp ở bến phà Hậu Giang, thành ra đặt cái tên cho bài này là Chiều Qua Phà Hậu Giang. Khi mà nói về Trịnh Lâm Ngân đó thì nãy mình có nói là nhạc sĩ Nhật Ngân gặp nhạc sĩ Trần Trịnh. Thật ra là Trịnh Lâm Ngân là tên của ba người ghép lại, đó là nhạc sĩ Trần Trịnh, nhạc sĩ Lâm Đệ. Người này thì không có sáng tác nhiều, nhưng mà người này là chuyên về hòa âm và phối khí. Và người thứ ba đó là nhạc sĩ Nhật Ngân, thành ra mới có cái tên là Trịnh Lâm Ngân. Và ba nhạc sĩ này không phải là lúc nào cũng viết và sáng tác chung, có lúc thì thay phiên nhau sáng tác nhưng mà cùng nhau ký cái tên Trịnh Lâm Ngân. Trở lại nhạc phẩm Chiều Qua Phà Hậu Giang của nhạc sĩ Trịnh Lâm Ngân đó, thì Chiều Qua Phà Hậu Giang không chỉ là một bài hát, đó là một ca khúc tưởng niệm, một lời tri ân, một chút thinh lặng gửi về những phận đời đã bị lãng quên. Với mình đó thì bài hát này đó nó có những cái điểm nổi bật. Cái nổi bật thứ nhất đó là để tưởng nhớ về người lính chặng xưa, những người đã từng sống vì tổ quốc nhưng rồi bị xã hội bỏ quên sau cuộc chiến. Điều thứ hai, như lúc nãy mình có nói đó, mình cảm thấy gần gũi. Bài hát này gợi nhớ về quê hương miền Tây, khung cảnh con nước, chuyến phà, cánh cò, và nó cũng mang đầy chất thơ khi mà mình nghĩ đến quê hương miền Tây của mình. Sâu lắng, nhân văn và chứa đầy nghĩa tình, như lời nhắc nhở đừng quên nhau giữa cuộc đời vội vã này. Chiều qua phà Hậu Giang như tiếng chuông giữa chiều mưa, vọng về từ ký ức, không phải để buồn mà để nhớ, không phải để tiếc mà để biết rằng có những điều không thể quên. Như một khúc nhạc lòng dành cho những phận người đi qua chiến tranh. Giờ thì mình sẽ đi vào những cái ca từ của bài hát này, tại vì nãy giờ mình nói nhiều rồi nhưng mà mình chưa có đi vào những cái ca từ, thành ra có thể là mọi người nãy giờ cũng không có hình dung được nó hoàn toàn như thế nào. Thì ở đây mình có viết như thế này. Mình muốn nói về cái đoạn đầu nha. Chiều qua phà Hậu Giang, tiếng ai hát dạo buồn thai, tiếng ca sầu mênh mang như khơi niềm đau năm tháng xưa. Trăng nặng gỗ thấp cao kéo lê đời theo dòng nhạc đưa, manh chiến y phai màu
khúc ca nào gợi sầu không nguôi. Mình cảm nhận được là khi bắt đầu đó, với cái câu mà mình nghe đó là tiếng ai hát dạo buồn thai đó, nó là một âm thanh mơ hồ, không rõ danh tính, nhưng chắc chứa đau thương. Rồi đến cái đoạn chăn nặng gỗ thấp cao, đây là một cái hình ảnh mà mình đã nhìn thấy lúc nhỏ. Nó nói lên thương tích thời chiến, một người lính đã mất một phần thân thể, kéo lê ký ức cùng khúc nhạc não nề. Mảnh chiến y phai màu là biểu tượng của quá khứ đã xa, nhưng không hề quên. Cái đoạn này nó cho mình giống như là một khúc phim chậm, buồn giữa bến nước lặng thinh. Khi mà mình hình dung ra mình đang ngồi giữa bến phà và nghe cái bài hát này. Đoạn 2 đó là chiều qua phà Hậu Giang, tiếng ai nhắc kỷ niệm xưa, tiếng ca gợi trong tim bao nhiêu niềm đau chưa lãng quên. Nhưng người qua vẫn qua, bước vô tình không hề dừng chân. Ôi xót xa trong lòng, tiếng ca buồn chìm vào trong mưa. Cái phần này đó mình cảm rất là nhiều, là tại vì mình đã nhìn thấy cái hình ảnh của những người vội vã đi qua, không hề để tâm tới. Và cái người đang ca đó, mình có cảm giác cái sự cô đơn. Cái sự cô đơn ở đây đó là người ở đó vẫn còn đó, nhưng mà và vẫn đứng đó hát, nhưng mà người đời không có quan tâm và cứ đi qua. Khúc nhạc buồn ấy như chìm vào trong mưa, trôi đi lặng lẽ, như chính số phận của người lính ngày xưa. Rồi đến đoạn 3 đó, nó vào cái đoạn hò. Hò ơi trời mưa cứ rơi, ướt cả lời ca lẫn cây đàn, tất cả ngược xuôi khách thưa dần, mà còn ngồi nghêu ngao. Cái hình ảnh, cái tiếng hò cắt lên trong mưa đó, nó rất là nó mang nó rất là, đối với mình đó, thì nó rất là, nói sao, nhưng mà nó não nùng thì cũng không hẳn, nhưng mà mình cảm thấy nó rất là buồn. Rồi ướt cả lời ca lẫn cây đàn, không chỉ là cái ướt về vật lý, mà ướt ở đây nó là sự ngấm lạnh tận tâm hồn. Khách thưa dần mà còn ngồi nghêu ngao, cho thấy người lính cũ không hát vì tiền, vì ai, mà hát để sống lại, để đối thoại với chính mình. Cái đoạn này nó là một cái đoạn có thể nói là rất là, một trong những đoạn rất là xúc động, hay là có thể nói là xúc động nhất trong cái bài này. Nó như là tiếng lòng rất thật thà mà nhức nhói. Và đoạn cuối của bài hát là như thế này: Hò ơi, nào ai biết chăng, những kẻ ngày xưa đã âm thầm hiến dâng cả đời trai giữa xa trường, giờ còn lại chỉ đây. Câu hỏi nào ai biết chăng là một tiếng kêu thống thiết, không trách móc nhưng đầy xót xa. Người lính ngày xưa hiến dâng cả đời trai giữa xa trường, giờ chỉ còn lại gì?
giờ còn lại chi đây? Một câu hỏi đau lòng mà không ai trả lời. Nó là kết luận, nhưng mở ra trăn trở không cùng. Với mình, bài hát này là một bản nhạc tưởng niệm. Bài hát tôn vinh tình người, sự hy sinh thầm lặng, số phận bị lãng quên. Nó không chỉ nói về một người lính cụ thể, mà là biểu tượng của hàng vạn người từng dâng hiến tuổi trẻ và rồi ra đi trong âm thầm. Hôm nay mình làm cái clip này không có sự chuẩn bị, nó là một sự ngẫu nhiên vì mình vô tình thấy hôm nay là ngày 19 tháng 6, ngày Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, và cũng là đánh dấu 60 năm. Mình có những cái suy nghĩ, có những cái trăn trở, và mình chia sẻ một bài hát vì mình cảm được nó. Và mình cũng từng nhìn thấy những cái hình ảnh đó như là bài hát đã diễn tả, và mình tin rằng đó là có những bạn cũng giống như mình, cũng từng nhìn thấy những cái hình ảnh như vậy. Mình nghĩ đó, người đến Việt Nam Cộng Hòa ngày hôm nay mà trẻ nhất đó thì cũng phải là 70 mấy 80 tuổi rồi. Có lẽ là cũng không còn nhiều người lắm đâu, và cũng có lẽ là cũng không còn nhiều người còn hát nghêu ngao như trong bài hát này. Nhưng mà khi mình nghĩ hoặc là mình thấy đó, thì mình hình dung ra được những người này, họ đã cho cả cái thời trai trẻ của họ cho đất nước. Còn những người mà mình không biết về họ đã ra đi rồi đó, mình coi như hôm nay mình qua cái clip này mình thắp một nén hương lòng để tri ân, cũng như là để tưởng nhớ những người lính đã hy sinh